Tân Cương, một khu tự trị của người Duyên Ngô Nhĩ với diện tích lên tới 1,6 triệu cây số vuông, một vùng đất cực kỳ khác biệt so với phần còn lại của Trung Hoa. Trong những phần tiếp theo, chúng ta hãy cùng nhau khám phá Tân Cương với thiên nhiên và văn hóa vô cùng độc đáo. Lần này Ca sẽ đến Tân Cương bằng một cung đường đầy mạo hiểm và thách thức, đó chính là đường bộ đi từ Ba Cái Tăng cho tới Khách Thập Địa Khu, vượt qua cửa khẩu cao nhất thế giới. Chuyến phiêu lưu lần này sẽ mang đến cho chúng ta một trải nghiệm vô cùng mới. Hãy cùng đi hen! Hỏa Diệm Sơn. Đây là cửa khẩu cao nhất trên thế giới. Lại trời lại Phật, Sơn Thần, Thổ Thần, mình vẫn còn sống sót bởi vì vượt qua cái đoạn đèo quá trời nguy hiểm. Đi từ Islamabad mà lên Hunza quá trời ghê, rất là ớn luôn, toàn là đèo không, chạy sát vực cực kỳ sâu. Bây giờ thì mình đã tới được Sos, là một thị trấn cuối cùng trước khi đi tới đèo Khun Sharaf. Từ đèo Khun Sharaf thì mình sẽ tới cửa khẩu biên giới với Trung Quốc. Đó là biên giới, đó là cửa khẩu cao nhất trên thế giới. Đây hả? Nghe nói thì cửa khẩu này là một trong những cửa khẩu mà khó chịu nhất ở Trung Quốc. Xét an ninh rất là nghiêm. Mình có đem drone nữa mà bây giờ cũng sợ là người ta giữ lại. Đây là cái thị trấn cuối cùng để người ta có thể tập kết hàng hóa nè, ăn uống trước khi di chuyển lên đèo Khun Sharaf. Bởi vì ở trên đó trống lỏng, không có hàng hóa gì hết. Đường phố đây rất là tấp nập. Có hai cách để đi tới biên giới cửa khẩu đặc biệt ấn tượng này. Một là sẽ đi đường đèo tới 2 ngày, ngồi chai cá mông luôn thì mới tới được. Hoặc hai là Ca để đi máy bay nhỏ ETR, giá là 90 đô để bay tới Gilgit. Sau đó sẽ đi thêm 7 tới 8 tiếng nữa thì mới tới được biên giới. Ladies and gentlemen, people sitting on right side can have a view of Lulusan Lake just coming under our right wing. Nó cái viên hàng không vừa thông báo là bên trái phải có một cái đỉnh núi gì đó cao trên 7.000 mét. Đọc tới đọc lui gì đó, làm hành khách nhốn nháo hết trơn luôn. Nhìn qua nhìn lại chụp hình lia lịa hết trơn. Đây là chuyến bay vui nhất mà trước giờ mình đi đó. Này giống như không phải là một chuyến bay dân dụng nữa mà là chuyến bay đi ngắm cảnh nha. Ngắm đồi núi của Ba Cái Tăng. Quá trời đẹp mà. Núi vậy mà ghê trời ơi, trải dài. Ôi trời ơi mọi người ơi, đã tới được sân bay Gilgit rồi. Ảo quá. Hi Karim, see you again. Ôi, mọi người có nhớ anh này không? Anh này là người đã đón mình ở cửa khẩu biên giới Lahore, Ấn Độ với Ba Cái Tăng. Bây giờ thì anh lại đón mình ở Gilgit. Đây là anh xã của cô dâu Việt duy nhất ở Hunza đó. Rồi quá trời súng rồi. Sáng nay đoàn chuẩn bị hành lý, hành trang để mà chuẩn bị vượt qua cửa khẩu lớn nhất thế giới, vượt qua cửa khẩu cao nhất thế giới để mà tới Trung Quốc nha. Đi có 3 người thôi mà hành lý 3 cái vali để không vừa chiếc xe luôn rồi. Xung quanh toàn là những dãy núi cao của Hunza. Bây giờ mùa thu trời cực kỳ lạnh. Những anh làm việc trong khách sạn đang sắp xếp, giúp mình sắp xếp hành lý để cho gọn. Không biết có vừa hôm nay hành lý nào cũng tổ chảng, tổ mẹ. Cao lộ Karakoram đẹp hết sảy luôn, xứng đáng là kỳ quan thứ 8 của thế kỷ, tuyến đường xuyên biên giới cao nhất trên thế giới, dài 1.290 cây số lận. Mọi người đi trên cao lộ này thì sẽ có cảm giác khác nhau, như là sợ nè hay là khó thở, trầm trồ. Với Ca, đó là một cảm giác cực kỳ phê và sướng. Đây là một cái đoạn tập kết hàng hóa cũng như là người ta tập trung ở đây để làm giấy tờ thông thương. Chỗ này thì rất là gần với biên giới của Trung Quốc rồi nha cả nhà ơi. Ở đây toàn là đàn ông mà trời, không thấy bóng dáng của phụ nữ luôn. Làm gì mà đi trên đường tấp nập đông đúc như người ta. Tưởng đâu biên giới rất là vắng vẻ ai dè. Từ đây lên biên giới là còn khoảng 1 tiếng mấy lần, 1 tiếng rưỡi lần. Mà đường phố đông ghê luôn nè. Quá lạnh rồi. Ngừng ở đây để làm giấy tờ gì đó, xin giấy phép để vượt qua biên giới của Ba Cái Tăng để đi tới Trung Quốc. Hội chim nhiều dữ vậy trời. Nhiều hô bay lên trời chứ nè.
Hello. Do you need a visa to China? Yes, we I have have. already You apply in, permanent embassy? residence. Yeah. We are studying in China, so we have the residence permit in China for a year. Oh, Yeah. so you stay here, right? We study in China. You live in Xinjiang? No, No, we are living in Nanchang. in Nanchang, Jiangxi province. It's too far from Xinjiang. And you will fly from Kashgar to... Yeah, we will fly from Kashgar to Nanchang. We you just speak wanted Chinese to well? see, the. Itian. Oh, The it's chung not or Itian. Itian. It's not Itian. 我们会说一点。 Số tờ khăn hậu. This going to China? Yes. This bus? Yes. Is it Pakistan passport? Pakistani passport. Are there much Pakistani working in China? They are In a lot of Kashgar. people are working in China. They have a lot of people working in China. Especially this areas, people working in China. Người ở vùng Gilgit-Baltistan thì sẽ được cấp một cái loại giấy thông hành đặc biệt để mà có thể đi qua lại biên giới thuận tiện cho việc chuyên chở hàng hóa hay là hành khách. Giấy thông hành này thì chỉ được áp dụng ở cửa khẩu Khuncherab thôi nha. Để xuất cảnh khỏi Pakistan thì ngoài hộ chiếu nè, visa Trung Quốc thì mình cần phải có thêm một cái giấy phép nữa là phương tiện đi lại. Trên đó có ghi tên của tài xế. Cái này thì có thể nhờ người làm dễ dàng tại source. Còn nếu anh chị và các bạn đi bằng xe đò thì người ta sẽ làm luôn cho mình giấy này luôn. Anh hải quan này khi mà biết mình đến từ Việt Nam thì ưu tiên cho ca làm xuất cảnh trước luôn, rất là dễ thương. Ok, bây giờ thì mình sẽ lên xe để tiếp tục hành trình đi lên cửa khẩu biên giới để nhập cảnh vào Trung Quốc nha. Xe của anh tài xế này đã đăng ký thì mới có thể vượt qua biên giới cửa khẩu nha. Rồi là đầu tiên mình thấy một cái trạm xuất cảnh mà cách biên giới tới tận 90 cây số lận. Xuất cảnh Pakistan xong thì phải đi thêm gần cả 100 cây thì mới tới được nhập cảnh vô cửa khẩu để mà làm thủ tục nhập cảnh cho Trung Quốc. Hai cái đáng lẽ xuất cảnh với nhập cảnh phải gần nhau chứ chạy. Tới đoạn này thì xe sẽ bị chặn lại. Khách nước ngoài thì sẽ phải trả 40 đô. Người Trung Quốc thì trả 40 tệ. Pakistan thì chỉ trả 500. Tiền ruby là khoảng 50.000 thôi. Để đi vô gọi là công viên quốc gia Khuncherab. Nè, cắm súng rồi cắm Byron ha. Còn 52 cây nữa thôi là tới lái một tiếng nữa là tới cửa khẩu nha. Bây giờ đây để đóng tiền. Chỗ này là chỗ đóng tiền. Ở đây có nhiều con gọi là báo tuyết. Mình phải trả 20 đô, khoảng 600.000 để đi vô bên trong. 500 chứ. Giống như vé tham quan cửa khẩu thì tốn 500.000. Assalamualaikum Jolbech. Videoda. Tağı deneyen. Çister uzman. Tayin var khorok. Çoğdur koş. Uzun tatay boror dem namazın tarstim nam pis diye. Tiga var da namaz. Tiga. Çiçoy. Çoğur bez ne var çoğur tank. Bajan alo. Hey. Alar kar. Çiçoy ya khayal. Çoğur bez çoğur. Dạ hỏi đi Sao con. thở chứ cô? Ai trên đây cũng nhiều người cũng thở oxy. Mà cô cũng hồi hộp, cô nghĩ là cô cũng không biết làm sao cô có vượt qua được không. Nhưng mà lên đây cô cũng chờ thương, cô cũng thở an toàn, không sao hết. Cây ATM là cao nhất thế giới. Đó, cửa khẩu Trung Quốc đó. Có cây ATM đây em Rồi đó, ai bây giờ ai thiếu tiền cứ vô rút tiền thoải mái. mà ở đây rút xong không có xài gì hết trơn. Đó. Giờ cô nói là ai cần thiếu oxy thì cô hô hấp cho nè. Thì thiệt ai cần thiếu oxy mình hô hấp cho, nhưng mà nói nha là phải lên đây là phải suy nghĩ kỹ lắm đó nha. Sao rồi con? Lên tới một khúc cao nó hơi cũng hơi phải là nó hơi bị khó thở. Cô có thấy bồn chồn không? Trời ơi nó rất là đẹp. Cô lên tới đây là cô phải là sung sướng nhất luôn, hạnh phúc trong cuộc đời. Cô không nghĩ mà cô đi lên được tới đây luôn.
Bye bye Pakistan and welcome to China. We are in China now. We make it. Yeah, I see the China official. Oh my God, so nervous. 你好，你是中国人吗？还是马来西亚、新加坡、越南，越南 Yeah. 不要拍照 ，no photos. No photo? Yes. Vừa vô Trung Quốc thì mình sẽ đi vô cái trạm này để mà xét hành lý, rồi xe sẽ được xét rất là cẩn thận luôn. Chứ bây giờ mình thấy cửa khẩu nào mà xét dữ dằn vậy, cửa khẩu này khó thấy ớn luôn á. Đi nhiều lần Trung Quốc mà không có thấy chỗ nào mà xét từng cái quần áo, từng cái đồ sạc điện thoại mở ra banh chành hết trơn luôn. Rồi mọi người lưu ý nha, nước á với thuốc men đồ này kia là hải quan bắt mình phải uống để chứng minh đó không phải là thuốc hay là những chất kích thích. Uống từng viên vậy đó, trời ơi, uống hồi muốn say sẩm thuốc luôn rồi nè. Rồi bây giờ sau khi xét hành lý với xét xe, bây giờ phải đi thêm khoảng 1 tiếng nữa mới tới nơi chỗ làm thủ tục nhập cảnh vô Trung Quốc nha. Chưa bao giờ mà làm thủ tục nhập cảnh xuất cảnh lại khó thở như vậy. Thiếu oxy quá bà con ơi. 4.600m. Đây là cửa khẩu cao nhất trên thế giới. Một trải nghiệm rất là tuyệt vời, rất thú vị. Đây không những là cửa khẩu cao nhất thế giới mà còn là biên giới đẹp nhất thế giới. Trên cái đoạn đường Karakoram, tuyến đường kết nối giao thông giữa hai quốc gia cao nhất trên thế giới. Ủa, từ bên tay trái giờ qua đây chuyển qua lái bên tay phải. Ủa nhưng mà tay lái giống là nghịch đúng không? Lái giống nghịch mà. Trời, lần đầu tiên mình thấy có kiểu mà niêm phong cửa xe hơi này luôn á. Sau khi kiểm tra rồi phải niêm phong xe nè, mình không có được mở cửa. Cho tới cái chỗ mà làm xuất cảnh thì mới được mở cửa. Mới tháo được cái tem đi ra. Giống niêm phong ghê thiệt trời. Trung Quốc quá dữ dằn nè. An ninh mà nghiêm ngặt dữ. Xét từng cái quần lót, từng cái áo vú luôn. Biên giới giữa Trung Quốc với Pakistan, cái đường biên giới tới khoảng 600 cây số. Nhưng mà cửa khẩu biên giới ở Khunjerab đi qua cái con đường Karakoram là một cái cửa khẩu biên giới duy nhất mà mình có thể vượt qua. Trời ơi, vậy là chính thức bước vào lãnh thổ của Trung Hoa rồi. Đây, Khunjerab Port là cửa khẩu Khunjerab. Trời ơi, là đầu tiên mình thấy hả, cái chỗ xuất cảnh, hai cái trạm xuất nhập cảnh của Trung Quốc với Pakistan nhưng mà xa nhau ghê nha, cách nhau tới gần 200 cây số, đi gần 2-3 tiếng đồng hồ mới tới, quá trời xa rồi. Từ Pakistan qua đây múi giờ đã thay đổi rồi nha. Và qua đây thì theo giờ Bắc Kinh, dù là cái múi giờ chung với Pakistan nhưng mà chỉ cần bước qua cửa khẩu thôi thì múi giờ đã tự động thay đổi. Theo giờ của Bắc Kinh là cách nhau tới 3 tiếng đồng hồ. Bây giờ ở Pakistan mới có 4 giờ rưỡi chiều, mà ở Tân Cương này đã là mấy giờ rồi, 7 rưỡi chiều rồi đó. Wow, rất là đã, thời tiết thật là đẹp. Một cái cuộc vượt biên rất là thú vị, rất là đã. Rồi bây giờ đi kiếm đồ ăn thôi, đói quá trời luôn. Cả một cái hành trình không có miếng đồ ăn nào hết trơn á, không có quán xá luôn. Mình thấy nhân viên ở đây rất là thân thiện, dù xét rất là kỹ, môi móc, đồ soi mối, nhưng mà nhân viên rất là nhiệt tình, cũng rất là dễ thương. Ai nói tiếng Anh cũng tốt hết. Thấy á. Ok đó. Ok. Nhiều nữa giờ sẽ vô lấy khách sạn nha. Người Pakistan với người Duyên người Nhĩ bên này nói tiếng rất là giống nhau nên họ có thể giao tiếp với nhau, còn mình thì không hiểu. Ở đây người ta rất là ít nói tiếng Hán. Nói tiếng Duyên người Nhĩ hả? Còn người Pakistan thì nói tiếng Hoa Khi, bởi vậy mà người ta có thể hiểu nhau. Vô trong đấy còn. Tối nay mình ngủ ở đây rồi sáng đây là cái gì? Tashkuhan, rồi sáng mai mình sẽ đi xe tới Kashgar. Khẩn trùng. Khẩn trung. How much for one night?
200, okay. Bây giờ thì mình sẽ đi xe tới Cassia nha, đi tới 4 tiếng nữa mới tới Cassia. Bye bye Tashkuban. Bye bye. Bye bye. This is lão ban. Chào chào. Sau khi đi qua biên giới thì cái vùng này đi qua những cái nước Trung Á rất là gần. Nào là giáp với gì? Kazakhstan, giáp với Kyrgyzstan, rồi Tajikistan và Pakistan nữa chứ. Thậm chí là có đường biên giới giáp với Afghanistan nữa. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn đã tiếp tục xây dịch cùng với Fahoka. Đây là lần đầu tiên mà mình tới Tân Cương và đây chính là Khách Thập hay còn gọi là Cassia, một trong những thành phố rất là nổi tiếng của Trung Quốc tại vùng Tân Cương này. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào bên trong phố cổ của Khách Thập nha. Thông thường thì mọi người kêu là Cassia nhưng mà không phải, đây chính là Cassia, tức là khách thập trong tiếng Việt, trong tiếng Hán Việt. Nên mọi người qua đây mà cứ kêu Cassia không ai hiểu đâu nha. Đây chính là cổng chính để đi vào bên trong phố cổ. Trời ơi, đây có những cô gái Tân Cương nè. Người Hán mà giả dạng Tân Cương, như là biết người Hán rồi. Thông thường qua đây thì mình sẽ thấy gái Tân Cương rất là đẹp. Tân Cương hay còn gọi là khu tự trị Duy Ngô Nhĩ. Đa phần người ở đây là người theo Duy Ngô Nhĩ, là người đạo Hồi. Bây giờ chúng ta hãy vào tham quan và khám phá phố cổ Khách Thập nha. Đây là di tích 5A nha mọi người ơi. Mọi người thấy rồi đó, hành trình của mình tới Khách Thập Cassia đó là xa xôi, đi từ 2 ngày đường mới tới lận. Mình vượt qua biên giới cao nhất thế giới. Là đầu tiên trong cuộc đời mà mình đi qua biên giới của hai đất nước láng giềng mà là bị sai múi giờ. Giờ phố cổ phải quét hành lý nữa. Bên đây là 10 giờ sáng theo giờ của Bắc Kinh, tức là mới có 9 giờ sáng ở Việt Nam mình thôi, là tức là mới có 7 giờ sáng ở Pakistan. Quá trời rối rồi. Bởi vậy mà từ Pakistan mà đi qua thì mình ăn sáng lúc 7 giờ, là bên này người ta mới sinh hoạt lúc 10 giờ sáng mới sinh hoạt. Ngủ quá trời ngủ luôn. Ăn trưa lúc 3 giờ chiều. Bởi vậy qua đây thì mình bị hơi rối loạn tiền đình chút xíu, bị sai múi giờ và phải theo giờ của bên này. Rồi ở Khách Thập này có một cái địa danh rất là nổi tiếng, ai tới đây thì cũng phải viếng nơi này. Ai biết đọc chữ thì sẽ đoán được đây là nơi nào. Một nhân vật cực kỳ nổi tiếng được an nghỉ ở đây. Nếu như mà ai đã từng xem qua những bộ phim lịch sử trong hậu cung của nhà Thanh thì chắc chắn sẽ biết nàng Phi Tần này. Sẵn Phay Doãn. Rồi tiếp tục vô trong. Hương Phi tên thật là Aba Khan, nghĩa là hương thơm, bởi vì khi nàng sinh ra vào năm 1734, cơ thể nàng có một cái mùi hương, bởi vậy mà những cái đàn bướm hay bu quanh cơ thể nàng. Nàng đi tới đâu thì bướm vây quanh tới đó. Mình nhớ ngày xưa khi mà phim Hoàng Châu Cách Cách rất là thành công thì ai cũng đội cái nón này để mà chụp hình hết, giống như là trend của những thế hệ 70, 80 vậy đó. Đi theo con đường này thì chúng ta sẽ tiến vào bên trong lăng mộ. Đây là một cái quần thể lăng mộ rất là rộng lớn, chôn cất những người vương giả. Nhưng mà mình vẫn còn rất là thắc mắc. Hồi trước mình đi Thanh Ông Lăng ở Bắc Kinh thì cũng có lăng mộ của Hương Phi. Rồi trong quần thể lăng mộ này của người Hồi giáo cũng có lăng mộ của Hương Phi nữa. Vậy thì lăng mộ nào mới là thật? Rồi người ta vẫn còn rất là tranh cãi về thân phận của hai phi thần rất là nổi tiếng của Càn Long. Một là Dung Phi và hai là Hương Phi. Hương Phi thì nhập cung năm 20 tuổi và mất năm 29 tuổi. Tương truyền rằng Thái hậu đã ép nàng phải tự sát, bởi vì nàng luôn sống trong u sầu, không theo cung quy. Còn Dung Phi thì sống tới năm 55 tuổi lần. Đây mọi người biết cây gì không? Thân cây quá trời bự luôn. Cây này của tôi đời là 250 năm tuổi rồi đó. Cây này do chính Hương Phi trồng trước khi di chuyển về Bắc Kinh vào hậu cung để làm phi tần cho triều đình của nhà Thanh. Gốc cây quá trời bự. Đây là cây Bạch Dương, gọi là cây búp ba,
là một cái loài cây rất là được Hương Phi yêu mến, bởi vì vào mùa thu thì loài cây này sẽ chuyển sang màu vàng rất là rực rỡ. Đây bây giờ chúng ta vô trong để thăm lăng mộ của nàng Hương Phi. Ai coi phim Hoàng Châu Cách Cách hay là phim Hậu Cung Như Ý Truyện sao biết Hương Phi ha, là một người rất là xinh đẹp, có một cái nét đẹp gì đó rất là Tây. Bởi vì đa phần người phụ nữ ở khách thập Kashgar này là người Dương Ngô Nhĩ, bởi vậy mà có một cái nét đẹp lai ở vùng Trung Á. Mũi cao mắt xanh da trắng, đặc biệt là Hương Phi này khi mà mới sinh ra vào năm 1762 thì đã có một cái hương thơm. Chỗ này thì chúng ta sẽ thấy một cái mô hình mô phỏng lại vườn Ngự Uyển cũng như là Bảo Nguyệt Lâu, chính là nơi mà Càn Long đã xây riêng dành tặng cho Hương Phi khi mà nàng chính thức nhập cung. Mọi người thấy là đây có rất là nhiều hoa để mà giải sầu cho Hương Phi khi mà ở trong hậu cung của Tử Cấm Thành. Tương truyền rằng khi mà Hương Phi nhập cung vào Tử Cấm Thành ở hậu cung thì nàng rất là buồn. Một phần là nhớ quê hương, nhớ thân mẫu phụ mẫu, và đặc biệt là về văn hóa tôn giáo cũng khác nhau nữa. Trong Tử Cấm Thành, nhà Thanh thì người ta ăn thịt heo, trong khi Hương Phi là một người theo đạo Hồi, cô chỉ ăn thịt bò hoặc là thịt cừu thôi, không có ăn thịt heo. Bởi vậy mà cô thấy rất là khó để mà hòa nhập vào cuộc sống ở trong hậu cung. Để làm vui lòng phi tần của mình thì Càn Long đã xây cho nàng một cái cung cực kỳ đẹp, rất là ấn tượng, hoa lệ, có tên là Bảo Nguyệt Lâu. Một cái cung mà đặc biệt nhất ở trong hậu cung của Tử Cấm Thành luôn. Đây mọi người thấy sau lưng mình đó là hình mẫu của Bảo Nguyệt Lâu trong Tử Cấm Thành. Đặc biệt là ưu ái cho Hương Phi, một người có sắc đẹp tuyệt trần, thì Càn Long còn cho rất là nhiều người Dương Ngô Nhĩ tới Bắc Kinh để mà định cư, và có xây thêm thánh đường và một cái con phố để mà người Hồi giáo có thể tập trung lại mua bán, trao đổi hàng hóa, để mà Hương Phi không nhớ về cố hương của mình ở một cái xứ sở rất là xa xôi là Khách Thập. Nếu mà coi phim Hậu Cung Như Ý Truyện thì mọi người sẽ thấy kiến trúc rất là giống ha. Có thể thấy thì Hương Phi là một nhân vật, một phi tần đặc biệt nhất của Hoàng đế Càn Long. Từ cách ăn mặc, từ vẻ đẹp, được sủng nhiều hơn, và tới cái nơi hậu cung là nơi thị tẩm của nàng cũng đặc biệt hơn. Là giống trong phim không? Rồi giờ chỗ này đóng phim được luôn á trời. Sau lưng mình đó chính là quần thể lăng mộ của dòng tộc A Bá Hòa Trác. Theo người Hán người ta đọc là như vậy. Trước khi trở thành phi tần của Hoàng đế Càn Long thì Hương Phi đã đưa ra 3 cái yêu cầu. Một là sẽ cho nàng sinh hoạt theo phong cách của người Duy Ngô Nhĩ dù đã nhập cung của Thanh Triều. Và thứ hai đó là nàng sẽ đến Bắc Kinh cùng với người anh ruột của mình. Và thứ ba nữa là sau khi nàng mất thì phải đưa thân xác của nàng trở về quê hương tại Khách Thị này. Có kiến trúc rất là đặc trưng Hồi giáo ha, giống như là một thánh đường, như đây là quần thể lăng mộ nha. Sao tối ngày mình đi viếng mộ hoài trời. Ủa vậy cuối cùng lăng mộ nào mới là thật? Lăng mộ ở Thanh Đông Lăng hay là lăng mộ ở Khách Thị này mới thực sự là của Hương Phi, một sủng phi của Hoàng đế Càn Long hả? Và vào bên trong thì chúng ta sẽ thấy lăng mộ của Hương Phi nằm chung với anh trai của mình, người đã hộ tống nàng đi tới Bắc Kinh cùng với phụ mẫu của Hương Phi. Hương Phi Viên là một cái di tích 4A nổi tiếng, rất là rộng lớn, khoảng 300 mẫu, nằm cách trung tâm của Khách Thập là 5 cây số. Đây giống như là một cái khu tưởng niệm cho một nhân vật có thật trong lịch sử. Với cái tính ham mê của lạ như Càn Long Đế thì Hương Phi chắc chắn là một vị phi tử cực kỳ hấp dẫn. Nơi này du khách có thể trải nghiệm văn hóa của Tây Dực nè, từ kiến trúc, ẩm thực, vườn tược cây trái cho tới các màn trình diễn dân gian theo nhạc điệu của Tây Vực. Eba Khan hay là Hương Phi là con gái của đầu một tôn giáo tại Kashgar. Cơ thể nàng có một cái mùi hương, bởi vậy mà những cái đàn bướm hay bu quanh cơ thể nàng. Nàng đi tới đâu thì bướm vây quanh tới đó. Fahoka đã trả thêm là 150 tệ để có thể đi vô xem trình diễn tiết mục Càn Long rước Hương Phi về dinh. Tên Hán Việt của vị phi tần này là Y Mạc Nhĩ Hãn.
đã từng làm thiếp của một gia tộc vùng Tây Vực. Nhưng dòng tộc này đã nổi loạn nên triều đình nhà Thanh đem quân trấn áp. Sau khi dẹp được phản loạn, Hương Phi được tiến cung như một cống phẩm của chư hầu. Vạn dặm nghìn trùng đến Bắc Kinh, nàng được chăm sóc chu đáo và cho tắm sữa lạc đà mỗi ngày. Nghe đồn là lúc nhập cung thì Hương Phi rất là u sầu, vì hay tin là phu quân của mình đã mất, nên có ý định mưu sát Càn Long để trả thù cho mẫu quốc. Và nàng cũng không chịu hành lễ mỗi khi gặp hoàng đế. Nhờ sắc đẹp và cái tính mạnh nên nàng được hoàng đế độc sủng, còn sắc phong cho Hương Phi lên hạng dung tần. Cũng có lời đồn Hương Phi chính là nguyên cớ cho việc xích mích phu thê giữa Càn Long và hoàng hậu. Ở Giang Nam thì Hương Phi lại muốn mưu sát Càn Long, bị phát hiện nên hoàng hậu Ô Lạp Na lập thị định xử tử nàng, nhưng Càn Long không chịu. Vì cự cãi nên hoàng hậu đã cắt tóc phân ly. Hương Phi có công là đã mang âm nhạc và vũ điệu Tây Dực vào Trung Nguyên. Sau khi nàng mất, được an táng ở Thanh Đông Lăng và một cái linh cữu tượng trưng được đưa về cố hương để tưởng nhớ. Việc Hương Phi được thị tẩm nhiều nhất mà lại không có con để nói giỏi cũng là một bí ẩn muôn đời về sau. Ồ, quá trời bồ câu rồi. Hương Phi ngày xưa thì bướm đậu dập dìu trên người, còn những nàng con gái người Dương Con nghĩ bây giờ bồ câu bu lên tới trên đầu luôn. Mổ vô mắt, mổ vô lỗ mũi mà kìa. Dính chùm chùm luôn. Cứu của nàng, rước nàng về dinh luôn. Đây. Bây giờ thì chúng ta sẽ di chuyển tới một cái khu chợ rất là đặc trưng của vùng Tân Cương này mà chỉ diễn ra vào mỗi cuối tuần, đặc biệt là Chủ nhật thôi. Bây giờ chúng ta hãy tới đó đi. Đây là những cái lò nướng bánh. Đây, vô đây. Hôm nay rất là đông đúc, hôm nay cuối tuần Chủ nhật nha. Một cái khu chợ gia súc truyền thống của người Tân Cương ở Casca. Một tuần chỉ có một lần vào Chủ nhật thôi, mình vô đây nha. Này giống như chợ truyền thống vậy đó mọi người. Nếu mà có tới đây vào ngày cuối tuần thì mọi người cả nhà mình nên tới khu chợ này. Đông quá ta. Đây là chiếc đàn truyền thống của người Duyên Ngô Nhĩ đây. Bây giờ rất là ít người có thể chơi được loại đàn này. Đàn có 2 dây à trời. Còn bên này là dây quất ngựa. Dây quất ngựa này làm từ xương của ngựa luôn nè. Xương cẳng. Nè, qua đây thấy chơi quất ngựa nhiều lắm nè. Toàn là bằng xương rồi dưới sừng không à. Xương với sừng. Sừng này sừng gì ta? Sừng cừu hay sừng bò? Sừng bò. Vùng Tân Cương này rất là nổi tiếng với các loại trái khô, cây trái khô nha. Đây là mơ khô, rồi lụ khô, rồi sung khô,
Đặc biệt là khu này rất là nổi tiếng về nho khô và táo tàu khô của Tân Cương, rất là nổi tiếng, cực kỳ ngon ngọt và nhiều chất dinh dưỡng. Mà lụ bên này nè, đợi mà tới nỗi chín và nứt ra như vậy luôn nè. Nó giòn tới nói mà tự động nứt ra luôn. Đây là nho Tân Cương nè, mọi người, rẻ lắm nè. Để gì mà đụng dữ vậy, quá trời đông rồi. Đây nho Tân Cương coi nè, cuốn còn tươi luôn, lá luôn nè, mới hái từ nông trại ra nè. Một cân hôm qua mua chỉ có tầm 8 tệ, cân nửa ký đúng không? 8 tệ, rã rề luôn mà ngọt. Nhìn mơn mởn là xanh mướt luôn. Ủa này gì đây? Nè, trái cầu hả? Này là cái gì vậy? Chơi sum á. 谢谢。打完之后，那个长的上面那个腰的。谢谢你。Không có nói được tiếng Trung luôn á. Hả? À. Hầu như ở đây là người Tân Cương, người Dương Cô Nhĩ không à. Có bánh mì nướng nè. Ở đây thịt bò dắt nè. Còn cái đuôi bò dắt luôn nè. Cắt tại chỗ vậy hả trời. Mua xong cắt rồi căng. Này con gì vậy ta? Quá trời thịt rồi. Vùng này ăn thịt nhiều ghê luôn á. Đa phần là ăn kebab, ăn thịt với bánh mì không. Cái nào cũng nướng á, bánh mì cũng nướng mà thịt cũng nướng luôn. Có thịt lạc đà không ta? Nè, ăn cù nè, ăn cù mông bự nè. Cái mông ố về. Ủa cái đó con dê chứ không phải con cù nữa.猪夹粉6块，羊肉夹粉7块。Chị coi. Có 10 đồng à? Chị có 7 đồng à. Ủa vậy hả? Rẻ dữ hả? Cơm không là 7 đồng, cơm có thịt nữa là 10 đồng. Dễ không? Phải lại. Mấy này lò truyền thống rồi nè, lò nấu củi truyền thống nè. Lò nấu củi truyền thống. Rồi món hầm súp xương thịt, thịt cừu rất là nổi tiếng của người Dương Cô Nhĩ nè. Ăn với bánh mì. Nè, chỉ cần một xiên thịt với một cái ổ bánh mì thôi là no cả buổi à. Bánh mì thịt cừu. Nhìn mấy gương mặt mấy người ở đây đặc trưng á. Quay người tay á. À. Ở đây chắc rẻ ngon lắm luôn á. Thấy không? Mà tên thịt hầm rồi chất lượng ghê luôn kìa. Chứ không phải như trong khu chợ phố cổ bán vừa mắc mà vừa ít. Súp này ngon lắm nè trời. Kebab mandala. Kebab mandala one guy. Kebab. Yeah. Kebab mandala one guy. Đây, xin quay đây. Kebab mandala one guy. Bởi vậy bán đắt đi ghê luôn nè. Bán lẻ lẻ chứ. Quả bao là Dạng rô. Dạng rô. Dạng rô. Tên là đi kìa. Thịt quá bự à. Xiên chà bá luôn trời. Rồi mình có 10 đồng mà. Sườn luôn nha, sườn cù luôn. Mà hơi mặn á.
Đây là những cái lò nướng bánh nhân thịt cừu. Bánh nướng nha, người ta bỏ vào trong lò này chụm bằng củi không mà lửa cháy phùng phùng luôn. Đứng đây rất là nóng. Rồi. Còn có bên đây là thịt nướng, bên đây là bánh nướng. Rồi rất là nóng luôn mà người ta có thể nướng bánh trong cái điều kiện như thế này. Thấy chưa, dù là được quản lý bởi chính quyền Trung Quốc nhưng mà chính phủ vẫn cho người Duyên Ngô Nhĩ một cái khu chợ cực kỳ đậm đà bản sắc truyền thống luôn. Người ta tới đây giao thương buôn bán rất là nhộn nhịp. Trời ơi, táo Tân Cương nè, bơm Tân Cương, bơm bằng nguyên chiếc xe tải luôn, chắc rẻ dữ lắm. Ngoài mấy ông này ăn mà ngoài sau lưng toàn là thịt con kìa. Thịt sống luôn chứ, thấy không? Nhà hàng vậy đâu mà không có thấy treo thịt chín mà ngoài sau là toàn thịt sống luôn à. Thịt nguyên con luôn chứ. Bánh mới ra lò ăn nó là ngon nha. Tôi nói một cái này ăn nổi nè. Bây giờ người ta mới bắt đầu ăn sáng thôi, ăn sáng vào lúc 12 giờ trưa. Cá nướng đi, một xiên 15 tệ, một xiên 15 tệ. Cá chẻm nướng nha. Lò nào cũng bự trơn, cá cũng to. Rồi lò nướng thịt cừu cũng bự nữa. 15 tệ. Lại hoài, đòi lại tôi hoài. Đâu phải cá đó không á? Này là cái gì ta? Trái lê hấp lên. Trái lê hấp nhìn đẹp quá ha. Nè trái lê này nè, hấp lên với nho khô táo tàu. Nè coi làm món gì kìa. Chỉ có什么水果？木瓜。木瓜。就这前面的。木瓜。木瓜là trái lê hả? Nè làm món gì kìa? Xoan nại. Xoan nại là sữa chua đúng không? Sữa chua sữa ngộ. Là trái này nè. Này lấy ra rồi ăn với sữa chua. Nếp với sữa chua. Ủa nếp sữa chua vậy thôi hả? Đây là món ăn giống như chè của mình vậy đó. Thì người Duyên Ngô Nhĩ thôi ăn cái này nè. Lê hầm với nho khô. Ngọt ngay luôn. Rất là ngọt giống như chè của mình vậy đó. Rồi. Còn có món này nữa nè, nếp. Nếp gói trong lá gì, lá trúc. Rồi để lên mà chế lên một ít phô mai và mật ong. Ngọt chua chua. Mình thấy món này ok á. Món nếp này ngon hơn là cái món đỡ ngọt hơn là cái món lê hấp, lê hầm. Còn món gì bên này ăn nốt không? Món này ngon quá à. Ngọt chua chua. Cô mỹ nữ này không? Mặc đồ quá modern. Ramen là cái gì? Ôi ngoài bánh mì thì bên này còn có ramen nữa nha. Mì làm tại chỗ của người Duyên Ngô Nhĩ đây. Mình sẽ đem qua nồi này trụng luôn nè. Trụng bên đây nè. Làm thủ công. Đập quá điệu nghệ, đập cái hồi ra xài mì vậy. Dữ gì á? Giống bún mì hay dưa lau không? Hay ha, đập hồi ra xài mì vậy nè. Ồ, tơi ra luôn rồi.
Hả? İşte çorba pişnan. Đây vô. Đa phần thì món súp này thì người ta sẽ vô bản địa ăn món súp này bằng cách là húp nước rất là ngọt, ngọt từ xương và rau củ. Sau đó người ta sẽ mua bánh mì mới nướng ra lò luôn rồi xé từng miếng vụn gì đó bỏ vô súp thấm rồi người ta sẽ ăn. Đây. Siêu khoai. Mình rất là thích những cái quán mà kiểu bụi bụi như thế này. Chứ bây giờ Trung Quốc đi đâu hả cũng quán xá rất là tôm tắt sạch sẽ, không còn bụi bụi mà ăn lề đường như thế này nữa. Đâu rồi? Không, Alipay. Mà mọi người lưu ý là bên này ở Tân Cương người ta ít xài Alipay lắm nha, nên mọi người phải chuẩn bị WeChat, Weixin. Nếu không qua đây là không có trả tiền thanh toán rồi đâu á. Rồi đây. Dọc theo con đường này ha, toàn là quán kiểu bụi không à. Vẫn vô được bản chất truyền thống. Đây là bánh nướng nữa nè, bánh nướng như thịt cừu. Ăn không? Tí cơ tôi sao? Lại ý cơ. Hả? Tí cơ tôi sao? Lạng khoai. Giống bằng bánh bao vậy. Giống bằng cây bắp thôi. Trong cái gì nói đi. Bây giờ no quá ăn hết nổi không? Trong này có thịt cừu. Ta trộn vô đây rồi bỏ vô cái lò nướng á. Nè ăn sáng đã rồi trời. Làm tiếp ơi. Đây là chợ gia súc lớn nhất ở Tân Cương tại vùng Cascade nha. Tới đây thì người dân Ngô Nhĩ có thể lựa chọn nhiều loại gia súc như lừa nè, cừu nè. Mà thấy bụi bụi bặm bặm không? Ngoài kia còn có là nơi tập kết nông sản nữa. Chỗ này rất là đông vui, tấp nập. Chỉ diễn ra vào Chủ nhật hàng tuần thôi. Giống cừu ở đây rất là bự ha. Con nào cũng cao to lực lưỡng chứ. Nó bự cũng bằng con lừa luôn á. Này cột thành hàng vậy nè. Cột cái đầu vô rồi đứng xếp hàng để người ta lựa. Loài cừu này lông cũng nhỏ. Cừu này sao lông ít gì vậy ta? Quá trời bụi rồi. Nhảy được kìa. Cười kìa. Nhỏ nó cười kìa. Ủa hai con đực với nhau mà. Sau này nếu mà mọi người đi với Vahoga trong cái tuyến khám phá hai đất nước cùng một lúc thì mọi người sẽ có cơ hội được check-in và làm thủ tục ở cửa khẩu biên giới cao nhất thế giới ở độ cao là 4.600m. Một trải nghiệm rất là khó thở, rất là ngợp, theo đúng nghĩa đen và nghĩa bóng luôn. Ngợp bởi vì an ninh quá chặt và một phần nữa là ngợp vì oxy quá loãng để mà thở.
đi chắc hết rồi. Bò này đẹp quá, mắt bò đẹp ghê luôn. Trời ơi, con này sao bị sưng cái mặt tội nghiệp vậy? Xúc nó dài không cách ra khoảng 8 cây số thôi là chúng ta sẽ tới vùng nông thôn. Mọi người thấy đây người ta trồng nhiều trái cây lắm nè. Nào là nho, nào là táo tàu. Bây giờ thì mình đang tới một cái khu gọi là chợ gia súc lớn nhất ở vùng Tân Cương này luôn, tại Casga. Đây người ta đang tập kết gia súc, nào là bò, nào cừu. Đi nườm nượp luôn để vô trong khu chợ này. Đây là mùa thu của Tân Cương mọi người ơi. Đang rụng lá nè. Lá rụng đầy con đường luôn, quá trời đẹp rồi. Một cái khu, một cái vùng Tân Cương mùa thu rất là ảo diệu. Ôi, nguyên có con đường toàn cây bạch dương không, trải dài từ đây xuống dưới đó luôn. Vùng nông thôn quá yên bình rồi. Bên đây còn có suối chảy nè, sạch bon luôn. Những cái kênh này để dẫn nước đi vô trong nông trại nè, để tưới cây cho hoa màu, cây trái. Vô trong có cây gì không? Ôi, mùa thu lá rồi đẹp ghê luôn trời. Mát mẻ quá đi, đảo quá, sảng khoái.